Chào mừng đến với trí tuệ tài chính. Bạn đang tình nguyện nộp tiền cho kẻ lừa đảo hay cho chính mình? Thử tưởng tượng xem, chỉ sau một đêm thôi, 1/3 tài sản mà chúng ta đã vất vả, chắt chiu, bỗng dừng, bốc hơi. Nghe có giống phim kinh dị không? Nhưng không. Đây không phải là phim. Đây là một kịch bản hoàn toàn có thể xảy ra. Một nguy cơ đang treo lơ lửng ngay trên đầu nền kinh tế lớn thứ tư châu Á. Đó chính là Hàn Quốc. Con số ở đây là gì? Là âm 30%. Đồng won của Hàn Quốc đang đứng trước nguy cơ mất giá tới 1/3. Mọi người hình dung xem, điều này có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là giá xăng sẽ tăng dự đứng. Hàng hóa nhập khẩu, từ mỹ phẩm cho đến linh kiện điện tử sẽ trở nên đắt đỏ đến mức không thể chi trả nổi. Và đáng sợ hơn cả, khối nợ khổng lồ của các tập đoàn lớn sẽ bắt đầu rung chuyển, đe dọa, làm sụp đổ cả một nền kinh tế. Ok, nghe đến đây chắc nhiều người sẽ nghĩ, chuyện ở Hàn Quốc xa xôi thì liên quan gì đến cây ví tiền của tôi ở Việt Nam, đúng không ạ? Nhưng mà, câu trả lời là, nó liên quan rất nhiều. Thậm chí, phải nói rằng, đây chính là một lời cảnh báo sớm, một tín hiệu cực kỳ quan trọng mà chúng ta phải để ý nếu không muốn các khoản đầu tư và tiền tiết kiệm của mình gặp nguy hiểm. Và để hiểu chuyện gì đang sắp xảy ra, chúng ta phải lật lại quá khứ một chút. Hàn Quốc, họ có một vết sẹo rất lớn từ cuộc khủng hoảng tài chính châu Á năm 1997. Mọi người có còn nhớ không? Cái thời mà họ phải ngửa tay vay nợ quỹ tiền tệ quốc tế IMF để cứu cả nền kinh tế. Thì bây giờ, cái bóng ma của năm 97 đó, dường như nó đang quay trở lại. Nhưng lần này, nó còn tinh vi và nguy hiểm hơn rất nhiều. Nếu mọi người đọc báo, xem tin tức, thì sẽ thấy họ giải thích rất đơn giản. Là do đồng đô la Mỹ quá mạnh. Nghe cũng có lý đấy, nhưng đó mới chỉ là bề nổi của tảng băng chìm thôi. Nguyên nhân thực sự, cái cốt lõi của vấn đề, nó nằm ở một thứ gọi là chênh lệch lãi suất. Mọi người cứ hình dung thế này cho dễ hiểu nhé. Dòng vốn toàn cầu, nó cũng giống như nước vậy. Nó luôn chảy về chỗ trũng, tức là nơi có lợi nhuận cao và an toàn nhất. Và hiện tại, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, tức là Fed, họ đang giữ lãi suất ở mức rất cao. Thế là tiền từ khắp nơi trên thế giới, bao gồm cả từ Hàn Quốc, bị hút về Mỹ như một cái máy hút bụi khổng lồ. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, tại sao Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc không tăng lãi suất lên để giữ tiền lại? Một động thái rất logic phải không? Vấn đề là họ không thể. Họ đang bị kẹt trong một cái bẫy đó mang tên nợ hộ gia đình. Hàn Quốc là một trong những nước có tỷ lệ nợ hộ gia đình trên GDP cao nhất thế giới. Bây giờ mà tăng lãi suất thì chẳng khác nào tự tay bóp nghẹt hàng triệu gia đình và doanh nghiệp đang vay nợ. Vỡ nợ dây chuyền là điều khó tránh khỏi. Đúng là tiến thoái lưỡng nan. Và chính cái thế kẹt này nó đã tạo ra một hiện tượng cực kỳ nguy hiểm, gọi là dòng vốn tháo chạy. Tức là sao? Tức là các nhà đầu tư nước ngoài họ nhìn thấy rủi ro. Họ liền bán tháo cổ phiếu, bán tháo trái phiếu Hàn Quốc để thu về đồng won, rồi ngay lập tức đổi số won đó sang đô la Mỹ để thoát thân. Mọi người hình dung nhá, won thì bị bán ra ồ ạt, trong khi ai cũng tranh nhau mua đô la. Cung thì thừa, cầu thì thiếu. Nó tạo ra một vòng xoáy tử thần, cứ thế kéo giá trị đồng won lao dốc không phanh. Rồi, bây giờ quay lại câu hỏi lúc nãy. Chuyện này thì liên quan gì đến Việt Nam? Phải nhấn mạnh lại một lần nữa, trong một thế giới phẳng như hiện nay, không ai là một hòn đảo cả. Một cái hát hơi ở Seoul thôi, hoàn toàn có thể gây ra một trận cảm cúm ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh. Và cái mối liên hệ này nó cực kỳ rõ ràng, bởi vì Hàn Quốc là một trong những nhà đầu tư nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam. Samsung, LG, Hyundai, toàn những cái tên quen thuộc đúng không? Sức khỏe kinh tế của họ, vì thế gắn chặt với sức khỏe kinh tế của chúng ta. Vậy cụ thể nó tác động như thế nào? Có 3 con đường chính. Một là các dự án đầu tư FDI. Khi công ty mẹ ở Hàn Quốc gặp khó, họ sẽ cắt giảm hoặc trì hoãn các dự án ở Việt Nam. Hai là chuỗi cung ứng. Hàng hóa, linh kiện từ Hàn Quốc sẽ bị gián đoạn, gây ra một thế gọi là lạm phát nhập khẩu, tức là chúng ta phải mua hàng với giá đắt hơn. Và 3, con đường này ảnh hưởng trực tiếp đến rất nhiều gia đình, đó là ngoại hối. Đây, chúng ta hãy nhìn vào một ví dụ rất cụ thể. Một người lao động kiếm được 2,5 triệu won một tháng. Trước đây,
Số tiền đó gửi về Việt Nam được khoảng 45 triệu đồng. Nhưng nếu đồng quân mất giá 30%, thì cũng 2 triệu won đó giờ chỉ còn hơn 31 triệu thôi, mất chắn gần 14 triệu đồng. Đó là mồ hôi, là nước mắt, bị bao mòn không phải vì lưới biếng, mà chỉ vì biến động tỷ giá. Nhưng mà, cái nguy hiểm của một cuộc khủng hoảng tài chính, nó không chỉ nằm ở những con số. Thậm chí tôi cho rằng kẻ thù lớn nhất không phải là thị trường, mà là tâm lý của chính chúng ta. Sự hoảng loạn, sự biến động, nó sẽ giăng ra những cái bẫy tâm lý, và những cái bẫy này còn tàn khốc hơn cả cú sập của đồng tiền. Khi thị trường chao đảo, có hai con quái vật tâm lý sẽ trỗi dậy. Một là nỗi sợ, hai là lòng tham. Nỗi sợ sẽ thì thầm vào tai chúng ta: bán đi, bán hết đi trước khi mất trắng. Và thế là chúng ta bán tháo tài sản ngay tại đấy. Còn lòng tham thì lại dụ dỗ: đây là cơ hội đổi đời, đánh bạc vào Forex đi, gỡ lại tất cả. Và thế là chúng ta lao vào những trò lừa đảo. Cả hai con đường này, dù khác nhau, nhưng đều có chung một điểm đến: thua lỗ tham khốc. Và đó là lý do tại sao trí tuệ tài chính lại quan trọng. Nó không phải là công cụ để làm giàu nhanh, mà là cái phanh, là cái neo để giữ cho chúng ta một cái đầu lạnh. Phải có sự chuẩn bị, chứ không phải hoảng loạn. Đó là cách duy nhất để không sập vào những cái bẫy mà đám đông ngoài kia đang lao vào. Được rồi, chúng ta đã mổ xẻ rủi ro đủ rồi. Giờ là phần quan trọng nhất: hành động. Phân tích mà không hành động thì cũng vô ích. Thay vì ngồi lo sợ, chúng ta cần chuẩn bị. Và đây là 3 quy tắc vàng để sống sót. Những chiến lược cực kỳ cụ thể để bảo vệ ví tiền của chúng ta. Quy tắc số 1: xây dựng pháo đài tài chính. Pháo đài này cần có tường cao, hào sâu. Tức là sao? Tức là phải đa dạng hóa tài sản, đừng bỏ hết trứng vào một giỏ. Và nên có một phần nắm giữ các loại tiền tệ mạnh. Quan trọng nhất, tuyệt đối tránh vay nợ bằng ngoại tệ và phải có một quỹ khẩn cấp bằng tiền Việt. Quy tắc thứ 2: quản lý rủi ro nhưng phải luôn mở mắt tìm kiếm cơ hội. Hãy xem lại danh mục cổ phiếu của mình. Công ty nào đang nợ nhiều bằng USD thì phải cẩn thận. Ngược lại, những công ty xuất khẩu thu về USD có thể sẽ được hưởng lợi. Và quy tắc thứ 3 cũng là quan trọng nhất: đầu tư vào thứ không bao giờ có thể mất giá. Đó chính là bộ não của chúng ta, là kỹ năng, là kiến thức. Không một cuộc khủng hoảng có chắc chắn xảy ra không? Câu trả lời là chúng ta không biết. Có thể không, nhưng điều đó không quan trọng. Vấn đề cốt lõi không phải là dự đoán đúng hay sai. Vấn đề là sự chuẩn bị. Chúng ta không cố gắng trở thành thầy bói để đánh bạc với tương lai. Chúng ta là những nhà quản lý rủi ro, chuẩn bị kế hoạch cho mọi kịch bản, để dù thị trường có điên rồ thế nào, chúng ta vẫn đứng vững. Tại trí tuệ tài chính, chúng tôi không hứa giúp bạn giàu nhanh, nhưng cam kết giúp bạn không nghèo đi. Đầu tư là trí tuệ không phải may rủi.